Thì giao lưu cùng với mọi người, các bạn mọi người ạ. Và cũng không quên là chúc cho bé Chí Phát của chúng ta thêm tuổi mới, luôn luôn mong ăn sống lớn, học giỏi và sau này sẽ trở thành một người con tốt cho xã hội và gia đình. Và liên tục chương trình xin mời quý vị cùng lắng nghe một liên khúc liên khúc được mang tên Rồi tới luôn. Tới luôn nha mọi người. Quay thực tế nha mọi người. Ngồi chỗ này nó hơi mệt.